biết là ngoài làm móc khóa và cắt mẫu xinh xắn ra thì len mình có thể làm thêm những gì nữa không? Ở đây mình sẽ dùng len để biến hóa thành quần áo cho búp bê ha. Thì hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho mọi người móc mẫu váy búp bê như thế này. Có cái xòe như thế này ha. Và để móc cái mẫu này thì mình sẽ sử dụng len Baby Yarn có kích thước là 1.5mm ha. Kim mình sử dụng là kim 2mm. Ngoài ra thì mình sẽ sử dụng chỉ có cùng màu với màu len nè để mình khâu ha. Nút nè, nút để khâu nè, và phần này là nút để trang trí ha. Rồi bây giờ mình bắt tay vào làm thôi. Rồi để móc mẫu váy này á thì mình sẽ bắt đầu móc từ trên thân này ha, vòng bụng ha. Mình sẽ móc xuống đến đây và mình sẽ móc cái phần bèo này. Rồi sau đó mình mới trang trí nút. Ở phía sau thì mình sẽ tạo cái nút bóp ha. Đây mình sử dụng là nút bóp như thế này. Đến đây thì mình sẽ khâu nút bóp vào và mặc vào thì nó sẽ vừa vặn với búp bê. Đây. Đó, mọi người có thể nhìn thấy. Đây. Bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu ha. Rồi, trước tiên chúng ta sẽ tạo dây bính ha. Hàng đầu tiên này chúng ta sẽ móc một dây bính dài 45 bính ha. Rồi, sau khi chúng ta móc được 45 mũi bính nè, mình sẽ quay lại và móc từ chân thứ hai tính từ kim ha. Đây chân thứ nhất, chân thứ hai, và mình sẽ móc vào đây một mũi đơn. Rồi, qua chân tiếp theo mình móc một mũi đơn và mình sẽ lặp lại cách móc này cho đến hết cái dây bính này ha. Và mình sẽ móc được là 44 mũi đơn. Rồi kết thúc hàng thứ nhất nè, mình sẽ lên một bính, xoay ngược đầu móc lại ha, và mình móc hàng thứ hai. Ở cái chân lên bính này mình móc vào đây một mũi đơn. Qua chân tiếp theo mình cũng móc một mũi đơn, và mình sẽ lặp lại cách móc này cho đến hết hàng này ha. Mỗi chân một mũi đơn như thế này. Hàng thứ ba ha, chúng ta lên một bính và quay ngược đầu móc lại. Chúng ta sẽ móc vào đây một mũi đơn ha. Và bắt đầu đây mình sẽ móc tiếp là 9 mũi đơn lần lượt nữa ha. 2 3 4 5 6 7 8 9 và 10. Sau khi móc được 10 mũi đơn, chúng ta qua chân tiếp theo móc một mũi tăng ha. Mũi tăng là 2 mũi đơn chung chân. Và chúng ta sẽ lặp lại cái cụm này 10 mũi đơn và một mũi tăng. Hàng thứ tư lên một bính, quay ngược đầu móc lại và mình móc vào chân lên bính này một mũi đơn ha. Rồi các chân còn lại mình móc mỗi chân một mũi đơn cho đến hết hàng ha. Và mình sẽ móc từ hàng thứ tư, thứ năm
Và thứ 6, 3 hàng tiếp theo mình sẽ móc toàn bộ là các mũi đơn ha. Khi mình móc đến hết hàng thứ 6 nè, mình sẽ giữ cái miếng này như thế này cho nó bằng nhau ha. Và mình sẽ móc mũi dời vào chân đơn thứ 2 này ha. Rồi, móc mũi dời để nối nó lại nè. Rồi sau đó mình lên một bính ha, và mình bắt đầu móc hàng thứ 7. Ở chân lên bính này mình sẽ móc một mũi đơn. Và chân tiếp theo cũng móc mũi đơn. Mình sẽ tiếp tục móc các mũi đơn cho đến hết hàng này. Rồi móc đến mũi cuối cùng, mình sẽ móc mũi dời qua mũi đầu tiên này để kết hàng ha. Rồi lên một bính và móc hàng thứ 8. Ở chân lên bính này móc một mũi đơn. Và mình tiếp tục móc các mũi đơn cho đến hết hàng số 8 này ha. Và mình sẽ móc hàng 8, hàng 9 và hàng 10 là 3 hàng các mũi đơn ha. Rồi mình móc hết hàng số 10 rồi nè. Mình sẽ móc mũi dời qua đây để kết hàng ha. Rồi. Sau đó là mình sẽ lên 2 bính. Và mình móc vào cái chân lên bính này một mũi kép. Móc một bính. Mình qua chân. Mình móc luôn vào chân này ha. Một mũi kép. Và mình lên bính. Mình qua chân tiếp theo. Mình móc một cái cụm là mũi kép, một bính, rồi một kép ha. Rồi ở mỗi chân như thế này mình sẽ móc một cụm ha. Rồi mình lên một bính và mình lặp lại cụm, kép, bính và kép ha. Rồi mình sẽ móc một bính để bắt đầu cụm tiếp theo. Và mình sẽ móc như vậy cho đến hết cái hàng này ha. Rồi tiếp theo là mình phải dùng chỉ này và nút ha. Dạng nút này nè. Đây mọi người có thể nhìn thấy nút này. Nút này là nào để mình khâu ha. Rồi mình đã khâu nút xong hết rồi. Bây giờ mình mặc thử cho bạn búp bê ha.
Hôm nay mình và các bạn đã cùng nhau móc xong mẫu váy cho bạn búp bê này. Các bạn có thích mẫu váy này không? Hay là các bạn có đề xuất về mẫu váy khác thì hãy để lại tin nhắn cho mình nha. Cảm ơn các bạn đã xem hết video và cùng móc với mình. Nếu thích video này, mong rằng các bạn hãy để lại cho mình một lượt like và đăng ký kênh, nhấn nút chuông thông báo để không bỏ lỡ những video sắp tới ha. Và bây giờ mình xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn.